Chào mừng cô bác, anh chị em và các bạn đã quay trở lại với kênh HT Live. Không chỉ là món ăn truyền thống của người Việt, phở bò còn được rất là nhiều thực khách nước ngoài biết đến. Bí quyết để có được nồi nước dùng thơm ngon như ngoài hàng, ngày hôm nay Huyền Trâm sẽ bật mí cho mọi người trong video này nhé. Để có được một tô phở thơm ngon, người đầu bếp phải trải qua rất nhiều công đoạn, từ sơ chế nguyên liệu cho tới việc nêm nếm gia vị, hầm xương. Bây giờ mời mọi người bắt tay cùng với mình thôi. Đây là bao gồm những gia vị để mình làm món phở bò Hà Nội. Mình sẽ dùng là 1 kg bắp bò, thịt nạm hoặc gầu tùy thích, 1 kg xương đùi bò, 500 g thịt bò tái, hành lá, rau mùi, chanh, một củ hành tây, gừng, ớt, hồi quế thảo quả. Mình sẽ dùng ở trong những cái gói nhỏ đã làm sẵn rồi. Hạt nêm, nước mắm, hạt mùi. Trên đây là bao gồm tất cả những nguyên liệu để làm nên món phở bò thơm ngon hấp dẫn. Để làm được món phở thì mình sẽ có bánh phở. Ở đây mình sẽ dùng bánh phở khô hiệu Vifon, rất là ngon. Đầu tiên mình sẽ rửa thật sạch xương và thịt, sau đó mình sẽ trần sơ qua với nước sôi để cho nước nó được trong và thịt nó cũng được khử đi mùi hôi. Sau khi thịt đã được rửa trần qua nước sôi thì mình sẽ rửa lại thật sạch và sau đó mình sẽ đem đi hầm nước xương. Hồi quế thảo quả mình sẽ đem ra một cái giá, sau đó mình sẽ rửa lại với nước cho thật sạch. Hành khô và gừng mình sẽ cho vào vỉ nướng lên cho thật thơm. Sau đó mình sẽ đặt một nồi nước lên trên bếp, mình cho khoảng từ 3 cho đến 5 lít nước. Sau đó mình sẽ cho xương và thịt cùng với tất cả các gia vị như là gừng và hành nướng. Để phần thịt chín hay là nạm gầu được thơm ngon và đậm đà thì khi luộc thịt mình sẽ cho vào đấy là 1 thìa canh muối, 2 thìa canh hạt nêm, khuấy đều lên và sau đó cho tất cả những gia vị hồi quế thảo quả vào. Hạt mùi mình sẽ đem rang thơm lên trong vòng khoảng 3 phút. Sau khi rang hạt mùi thật thơm, mình sẽ cho hạt mùi vào một cái thìa inox. Cái này là để mình pha trà. Mình cho vào hạt mùi vào trong đó và sau đó mình sẽ thả vào trong nồi nước dùng của mình. Sau khi mình đã cho đầy đủ tất cả những gia vị vào và sau đó mình sẽ đậy nắp vung và sẽ hầm xương thịt trong khoảng từ 1 tiếng đến tiếng rưỡi. Sau đó mình sẽ kiểm tra lại xem thịt đã đủ mềm chưa. Wow, sau 1 tiếng rưỡi đồng hồ mình kiểm tra thì nồi nước phở của mình rất là thơm và hấp dẫn. Mình hay cắt một củ hành tây cho vào nồi nước để cho nó được thêm ngọt. Sau khi nước sôi thì mình sẽ hớt hết bọt đi. Mình sẽ đem ngâm bánh phở khô trước 15 phút để cho bánh phở được mềm. Thịt bò tái mình sẽ đem ra thái từng lát mỏng vừa ăn. Thịt bò tái thì mình sẽ ăn kèm với một chút gừng thái sợi nhỏ rắc lên trên bề mặt. Sau đó mình sẽ bọc màng ni lông thực phẩm và để trong tủ lạnh ngăn mát. Hành mùi mình cũng đem thái nhỏ, hành củ ở phía đầu thì mình sẽ cắt khoảng dài 7 cm, sau đó mình sẽ chẻ nhỏ ra để làm hành trần rắc lên trên bề mặt bát phở.
bật mí cho mọi người một bí quyết để nước dùng của mình được ngọt, ngon hơn. Đó là mình cho vào đó 2 đến 3 con sá sùng. Sá sùng thường được sử dụng như một gia vị để tạo nên hương vị hấp dẫn cho nồi nước phở. Sá sùng cũng còn được biết đến đó là một loại hải sản quý của Việt Nam. Và mọi người nhớ là mình sẽ liên tục hớt hết bọt ở phía trên bề mặt để cho nồi nước dùng của chúng ta được trong. Sau khi hớt hết bọt xung quanh thì mình sẽ kiểm tra xem thịt chín vừa tới chưa. Khi thịt sẽ đủ chín tới, mình sẽ vớt thịt ra. Mình sẽ cho thêm 1 thìa canh đường phèn và nêm nếm lại gia vị theo ý của mỗi người. Thịt chín sau khi mình sẽ vớt ra để nguội, để tốt nhất để thịt chín được ngon và dễ thái thì mình sẽ nên để tủ lạnh ngăn mát trong khoảng 1 tiếng thì mình sẽ dễ thái hơn. Và cuối cùng, khi nào là gần đến lúc ăn á, mình sẽ cho vào nồi canh nước dùng của chúng ta là 2 tới 3 thìa canh nước mắm. Mình sẽ đặt lên trên bếp một nồi nước nhỏ, sau đó chờ nước sôi, mình sẽ trục bánh phở. Bánh phở Vifon ngon nhất là mình sẽ ngâm trước 15 phút, sau đó mình sẽ trục qua với nước sôi. Khi ăn bánh phở rất là mềm, ngon giống như bánh phở tươi. Sau khi trần và trục bánh phở xong, mình sẽ cho vào tô bát và sau đó mình sẽ sắp xếp hành lên trên bề mặt. Sau đó mình sẽ cho thịt chín, rồi mình sẽ trần thịt tái lên trên bề mặt, rắc lên trên phía bề mặt một chút gừng tươi. Nước dùng thật sôi, mình sẽ chan đều lên trên bề mặt của tô phở và rắc đều hạt tiêu lên trên. Wow, mình đã vừa hoàn thành xong món phở bò thơm ngon hấp dẫn tại nhà. Bò Hà Nội với hương vị của các loại thảo mộc hòa quyện trong nước dùng để lại một ấn tượng rất sâu sắc cho ai đã từng một lần nếm thử nó. Phở bò Hà Nội thì sẽ không ăn cùng với giá và rau. Phở bò trong miền Nam có thể ăn kèm với giá và rau. Phở bò Hà Nội đơn giản thế thôi mà đã trở thành là món ăn yêu thích của tất cả bạn bè quốc tế và mang một nét đẹp rất là ẩm thực của người Việt Nam. Và Huyền Trâm hy vọng với công thức đơn giản nấu phở Hà Nội tại nhà sẽ giúp cho mọi người có thêm được nhiều món ăn quây quần bên gia đình mình nhé. Mọi người có thể đóng góp ý kiến, like, đăng ký và chia sẻ, ủng hộ giúp kênh của mình nhé. Và bây giờ mình xin gửi lời chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.